Helen McCrory, mẹ của Draco Malfoy, qua đời đột ngột vì ung thư. Nữ diễn viên Helen McCrory, thủ vai Narcissa Malfoy của loạt phim Harry Potter, đình đám vừa qua đời sau thời gian chiến đấu với căn bệnh ung thư. Helen McCrory, nữ diễn viên nổi tiếng của Hollywood đã qua đời bên người thân vào ngày thứ Sáu vừa qua, hưởng dương 52 tuổi. Bà được biết đến là một trong những gương mặt nổi bật của Hollywood, từng tham gia Harry Potter, vai mẹ của Draco Malfoy và series Peaky Blinders, vai Polly Gray. Chồng của Helen McCrory là nam tài tử Damian Lewis thông báo tin buồn trên Instagram. Thật đau lòng khi phải báo tin, sau trận chiến dũng cảm với căn bệnh ung thư, người phụ nữ xinh đẹp và đầy sức mạnh, Helen McCrory đã qua đời một cách bình yên tại nhà, giữa vòng tay yêu thương của gia đình, bạn bè. Cô ấy mất cũng như khi sống, không hề sợ hãi. Lạy Chúa, chúng tôi yêu cô ấy và cảm thấy may mắn biết bao khi có cô ấy trong đời. Cô ấy luôn tỏa sáng rực rỡ. Sau khi hay tin, tác giả loạt truyện Harry Potter J.K. Rowling cũng lên tiếng chia buồn trên Twitter. Tôi tuyệt vọng khi nghe tin về sự qua đời của Helen McCrory, một nữ diễn viên xuất chúng và một người phụ nữ tuyệt vời, đã bỏ chúng ta mà ra đi quá sớm. Tôi gửi lời chia buồn chân thành nhất tới gia đình của cô, đặc biệt là chồng và các con của cô. Đây thật sự là một tin buồn. Các đồng nghiệp, bạn bè đã gửi lời chia buồn đến gia đình. Diễn viên Michael Sheen chia sẻ, McCrory là người hài hước, đam mê nghề, thông minh. Ngay từ khoảnh khắc đầu tiên gặp nhau, khi chúng tôi còn là những đứa trẻ, tôi đã thấy cô ấy thật đặc biệt. Thật vinh dự khi được làm việc chung với Helen McCrory, xin viết. Jim Hawkwick, đồng nghiệp từng tham gia bộ phim High Bill năm 2015 cùng McCrory và Lewis, bày tỏ sự kính trọng đối với diễn viên quá cố. Tôi rất buồn khi biết tin chúng ta đã mất một tài năng. Cillian Murphy, bạn diễn của cô trong Peaky Blinders, gọi cô là một người giàu lòng nhân ái và không biết sợ hãi. Tôi đau lòng khi mất đi người bạn như vậy. Helen là một người xinh đẹp, chu đáo, vui tính, giàu lòng nhân ái. Cô ấy cũng là diễn viên tài năng, không sợ hãi và tuyệt vời. Cô ấy đã nâng tầm và làm nên tính nhân văn trong mọi cánh quay, mọi nhân vật mà cô đóng. Thật là một đặc ân khi được làm việc với người phụ nữ tài giỏi này, cùng nhau chia sẻ nhiều niềm vui trong suốt những năm qua. Tôi sẽ rất nhớ cô, bạn của tôi. Helen McCrory sinh năm 1968, là diễn viên kịch và điện ảnh nổi tiếng nước Anh. Cô được khán giả thế giới biết đến qua vai Narcissa Malfoy, mẹ của cậu bé phù thủy Draco Malfoy trong loạt phim Harry Potter. Nữ diễn viên cũng góp mặt trong phim James Bond Skyfall năm 2012, phim The Queen Factory Peaky Blinders. Bộ phim cuối cùng của cô là Loving Vincent, tác phẩm điện ảnh kể về cuộc đời của họa sĩ Vincent Van Gogh. Helen McCrory bắt đầu sự nghiệp của mình từ sân khấu kịch, đã xuất hiện trong 25 vở kịch xuyên suốt thập niên 90 đến giữa những năm 2010. Các vở kịch lớn của bà bao gồm Macbeth, Danh Dự và Phẩm Giá. Trong sự nghiệp diễn xuất trên sân khấu và màn ảnh của mình, Helen McCrory đã nhận về rất nhiều giải thưởng danh giá, bao gồm London Film Critics Circle, Critics Circle Theatre Awards, Glamour Awards. Helen McCrory từng được mời vào vai Patrick Lestrange trong tập phim Harry Potter and the Order of the Phoenix, Harry Potter và Mệnh lệnh Phượng Hoàng, nhưng sau đó cô phải rời dự án vì mang bầu. Đạo diễn David Yates sau này mời Helen McCrory đảm nhiệm vai Narcissa Malfoy trong 3 phần phim cuối của Harry Potter. Nữ diễn viên còn được biết đến với vai Mama Jane trong bộ phim đình đám Hugo của đạo diễn Martin Scorsese. Bên cạnh sự nghiệp diễn xuất, Helen McCrory còn là một nhà hoạt động từ thiện. Cô là người bảo trợ danh dự cho tổ chức từ thiện Skinners and Hearts giúp đỡ trẻ em London. Trong đại dịch Covid-19, cô và chồng đã tích cực hỗ trợ Fish and SS, một chương trình cung cấp thức ăn từ các nhà hàng cao cấp cho nhân viên y tế và giúp quyên góp được hơn 1 triệu bảng Anh cho quỹ từ thiện này. Là người thành công trong sự nghiệp, Helen McCrory cũng có một gia đình hạnh phúc khi được sống bên chồng và các con, nhưng không may bà lại mắc phải căn bệnh ung thư và không thể nhận các vai diễn được nữa. Dù bị bệnh nặng, bà vẫn không bỏ cuộc, luôn cố gắng tập thể dục mỗi ngày và tận hưởng cuộc sống ngắn ngủi bên chồng và các con. Helen McCrory kết hôn với nam diễn viên The Once Upon a Time in Hollywood Damian Lewis năm 2007, cặp sau có 2 người con là Gulliver 14 tuổi và Manon 15 tuổi.